Vâng, chào mừng quý vị khán giả đến với Table Tennis Review. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến với một video sửa lỗi kỹ thuật. Chắc chắn là các bạn, đây sẽ là một video mà các bạn rất là mong chờ, đó là kỹ thuật giật trái. Làm sao để sửa cú giật trái sao cho nó hoàn thiện, cho nó hợp lý nhất, cùng với anh Tô Đức Hoàng. Xin chào tất cả các bạn. Trước khi đến với video này thì anh Hoàng ạ, có một khán giả đến từ nước Anh có gửi mail, vâng, có gửi mail cho anh và muốn hỏi, vâng, miền Đông nước Anh. Hỏi anh một câu hỏi, đó là anh ấy xem rất là nhiều video của anh rồi và rất là cảm ơn anh, có những cái video rất là hữu ích. Và có một câu hỏi, đó là khi mà một vài huấn luyện viên hướng dẫn là cầm vợt bằng hai ngón tay, ngón trỏ và ngón cái để kẹp vợt đó, nhưng có một số huấn luyện viên thì lại nói là cầm bằng ba ngón tay này là chính. Thì theo anh Hoàng thì đâu là cái cách cầm hợp lý nhất? Thật ra thì theo anh thì là tất cả đều phải tì ba ngón này và hai ngón này, tất cả đều phải tì lên vợt. Tuy nhiên là không quá nghiêng về bên nào cả. Ví dụ như hai ngón này kẹp chặt ba ngón này thả lỏng không phải, mà ba ngón này kẹp hai ngón này thả lỏng không phải, mà tất cả đều phải nắm hờ vào. Vâng. Tuy nhiên mình không quá nắm chặt để lên gân, mà mình sẽ nắm sao cho nó chắc. Tức là mình sẽ là giữ, đúng không anh? Giữ chứ không, mình không ấn quá mạnh. Chính xác. Mình cố gắng là mình tì lên thôi, là giữ cho nó ổn định thôi. Cả 5 ngón nha các bạn. Cả 5 ngón. Cả 5 ngón. Tức là sẽ không thiên về ngón nào cả. Không thiên về ngón nào cả, mình sẽ tì đều, sao đồng đều nhất. Sao cho nó, mà đừng tì mạnh, đừng nắm chặt, nó sẽ gân là mình sẽ bị cứng, đánh cứng. Như vậy đây là cái câu trả lời dành cho khán giả đến từ nước Anh nhé. Anh em có câu hỏi nào nữa cứ comment ở bên dưới thì chúng tôi có thể sẽ lên một video chỉ để trả lời các câu hỏi của mọi người thôi. Bây giờ chúng ta bắt đầu luôn với video sửa kỹ thuật giật trái. Căng cơ trong tập luyện và thi đấu là vấn đề quá phổ biến ở các anh em chơi bóng bàn. Nhưng với băng dán cơ X30 đến từ Phiten, mọi vấn đề về căng cơ đều sẽ được giải quyết. Đây là sản phẩm được tạo ra cho những vận động viên hàng đầu muốn cải thiện phong độ và giúp bảo vệ họ khỏi chấn thương. Sản phẩm linh hoạt và thoáng khí, không gây cản trở trong quá trình vận động. Bạn có thể dán vào bất cứ vị trí nào trên cơ thể bị đau nhức, giúp giảm đau, mỏi cơ, cứng cơ và đau nhức, đảm bảo cải thiện hiệu suất trong quá trình tập luyện các bài tập cường độ cao, được sử dụng phổ biến bởi nhiều vận động viên, huấn luyện viên trên thế giới. Đặc biệt, băng dán cơ X30 Phiten sản xuất tại Nhật Bản, anh em có thể hoàn toàn yên tâm và tin tưởng khi sử dụng. Liên hệ đặt hàng ngay theo số điện thoại Zalo 035 330 0088. Xin cảm ơn. Và bây giờ Tùng sẽ giật thử cho các bạn xem. Nào. Ôi dồi ôi. Được. Hay lắm em. Ủa. Đầu tiên thấy Tùng ngón tay này cong lên như này khi giật. Cái tay của em ấy, cái ngón này này, em tì vào cái phần vát của cái mặt vợt này, của cốt vợt này, phần này anh em nhé. Phần này thì nó sẽ rất là chắc mà khóa được. Cầm lùi xuống này, tì phần này một nửa ở đây. Đấy. Okay. Được chưa? Rồi. Được chưa? Đúng là khi đánh trái là chuyển sang phải thì em thường là phải hơi nhích, hơi xoay lại. Thì bây giờ em phải cầm giống như bên phải luôn. Cầm giống sẽ ngượng một chút nhá. Đấy. Được chưa? Thử xem nào. Cảm thấy nó đầu tiên là hơi ngượng đấy. Hơi vướng. Cái vướng này các bạn nhá. Cái vướng này là cái đoạn cuối cùng của cái đoạn xuất phát. Khi mình quay về ấy, nói như nào nhỉ? Khi mình quặt về, đây là cái đoạn cuối cùng rồi. Không quặt về thêm nữa. Đấy. Đây là đoạn bắt đầu. Đây là đoạn cuối cùng nó bắt đầu. Cuối cùng của cái đoạn xoay của động tác về. Nó chia thành hai động tác mà. Lên và về. Thì động tác về này, cái đoạn ngượng này, đoạn cuối cùng của cổ tay. Vì thế nên đến khi nó ngượng cái là mình bật ra ngay. Đấy, thì em phải làm sao cầm nó phải hơi ngượng. Được chưa? Cầm lại nhá. Chứ bình thường là vặn phát là xoắn tít vào trong này. Chính ra là sẽ không khó căn bởi vì nó cách xa bóng quá. Khi mà mình về tận đây cơ thì để flick cơ thì nó lại là vấn đề khác. Nhưng ở đây nó chỗ bên này. Giờ sẽ cầm giống như đánh phải luôn. Đúng rồi. Giờ không xoay nhá. Đứng gần bàn hơn, em đứng gần bàn hơn cho anh. Anh thấy có vẻ ok đấy, đứng gần bàn hơn. Đứng gần sát vào nào. Sao nhá, đứng lui trong này một tí. Rồi. Đứng sát vào để anh cổ bóng nó ở vẹn. Được rồi, treo khuỷu tay lên. Treo lên. Thế. Vẩy lên. Gõ rồi. Mình sẽ đứng sang bên này, mình chỉ để cho các bạn có thể nhìn thấy. Này, đứng gần này, nằm này,
nằm khi này nó ngượng này. Đấy là các em đỡ phải quặp lên này, là xuống em căn rất khó, nhưng khi em để thế này rồi thì mặt vật nó luôn ổn định, cứ thế kéo sang, cứ thế kéo sang, đúng không? Khi em cầm ngón tay vào đây nó không thể quặp lên được thêm một nữa. Đúng rồi. Đấy, và như thế là ok luôn. Khóa, nó bị khóa. Bị khóa. Tay. Nó bị khóa. Nó bị khóa là ok luôn, và cứ thế mình lia ra, được không? Lại nhá. Lia trên đầu bóng thôi. Lia trên đầu bóng. Không còn bẻ cổ tay xuống này, xoáy chéo lên, rồi. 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 Chính xác em, êm rồi đấy. Đấy, tốt rồi, treo lên, treo khuỷu tay lên. Rồi. Rồi. Cho cổ tay vào trong một tí nữa, thế. Tốt rồi em. Tốt rồi em. Đấy, nó rất là ổn định và êm. Nào, từ đứng lùi ra xem nào. Lùi ra sang nhá, bắt đầu, cứ thế nhá. Tốt rồi. Tốt rồi. Chuyển đánh dài hơn, cứ thế. Trên đầu bóng và đánh dài hơn. Rồi. Rồi. Khi mà cổ tay của em ổn định ấy thì em đỡ những quả xoáy ngang, nó tự tin hơn nhiều. Nào, làm lại. Khóa chưa? Nhớ là cái mấu này nhá. Tốt rồi. Đừng để đập bóng như thế, hãy êm. Đầu tiên mình tập phải êm trước. Dài ra, đúng rồi. Quả đấy sai đấy. Đúng rồi. Có mỏi tay không? Mỏi đoạn này. Cả cái chỗ cổ tay nữa nhỉ? Vâng. Cầm vật lại nó bị mỏi hết một cái gân đây. Nào. Không bật thế này mà hãy thế này. Cái đường tròn vòng ngược lại. Rồi, tốt hơn. Dài hơn một chút nào. Đúng rồi, êm rồi đấy. Êm rồi đấy. Rồi. Rất tốt. Rất tốt. Đừng để nó đập vào bóng. Hãy cố gắng lia theo cái đường của bóng. Nào. Nào, ngón tay nào. Được chưa? Đừng, các bạn nhá. Nếu như các bạn để cái ngón cái ấy mà lên trên này là các bạn cực kỳ cảm giác nó cực kỳ thuận tiện, đúng không ạ? Nó sẽ không bị cứng hay là không bị mỏi cổ tay khi mà giật trái. Nhưng thực chất như thế là nó không khóa được cổ tay và nó rất bị lung lay lòng lẻo luôn. Còn nếu như em để bên này, đúng không? Cầm lại giống cái phải này và để sang bên này. Đấy, về đến đây khóa được. Đến đây là hết cỡ rồi nha. Đây là dừng. Hết cỡ rồi. Và khi mà hết cỡ rồi, cứ thế mình bật lên giống như kiểu một cái súng cao su ấy, nó kéo đến hết cỡ rồi là nó tự bật ra. Đấy, thì bật theo cái đường xoáy của mặt vợt, cứ thế bật ra là nó luôn ổn định, em không phải căn nữa. Đây nhá. Này. Đây này. Không phải căn nữa. Không, cầm cái này là cứ lúc sau là cứ phải căn cái mặt vợt, đúng không? Cầm này là ổn định luôn này. Cứ thế mới vẩy ra. Giống như bên phải nó úp sẵn này, xong cứ thế đưa lên, thì bên trái úp sẵn này, cứ thế đưa lên nhá. Nào thử đi. Tốt rồi. Đấy. Đây là mình vừa sửa cho Tùng vào cái cách là khóa tay, khóa cổ tay để quả bóng nó ổn định hơn. Còn một điểm nữa của Tùng là cái nhịp. Chỉ tí nữa mình sẽ chỉ cái nhịp cho Tùng. Trên đầu bóng êm nào. Đấy, còn cái lực bộc phát của Tùng là rất tốt. Lực đột biến của Tùng là rất tốt. Đấy. Lực đột biến của Tùng là rất tốt đấy ạ. Tốt rồi, như này là rất tốt, cái hướng mặt vợt như này rất tốt rồi. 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 Cứ thế lia ra thôi. Lia như mình ném đĩa. Nó phải một đường như thế. Rồi. Tốt rồi. Tốt rồi. Nhiều người các bạn ạ, nhiều người là không để ý đến cái phần khóa tay đâu, mà cứ cầm cho một thỏa mãn cái mỏi của mình ấy. Tức là cầm làm sao cho nó ấy, nên là đánh nó mới hay bị vậy. Nhiều người như thế luôn. Em công nhận không? Rất nhiều người thỏa mãn cái cầm kiểu này nó mỏi quá mà mình sẽ cầm quá lên một tí cho dễ đánh. Không phải. Người ta đã nghiên cứu rồi.
Rồi, rất tốt. Rất tốt. Ồ. Bây giờ là đến nhịp. Vừa nãy em rất là loạn. Vâng. Anh thấy em rất là loạn nhịp, quả nhanh quả chậm. Thì bây giờ anh nói với em là quả này nó sẽ chia làm hai động tác đúng không nào? Lên và về thì cố gắng lên và về em cùng đi cùng một đường cho anh nhá. Một là về này, hai là lên, 1 2 1 2 1 2. Được chưa? Nào em cầm vợt lại nhá. Một chút xoay lườn, một chút đảo chân để có cái nhịp nó đồng thời. Rồi, ok nhá, cầm vợt nào. Nhớ nhá, này, bắt đầu này. Lùi xuống một tí nào. Được chưa? Rồi bắt đầu thử xem nào. Không được, phải đều. Em phải về theo bóng. Tức là bóng này, nó sang bàn. Anh em nhớ nhá, mình phải về theo bóng chứ không phải là mình vừa đến trong mình giật về luôn. Không phải, mình phải về theo nó. Bóng sang này, bóng sang mình về cùng này thì nó cực kỳ nhịp luôn. Lại nhá. Bóng đẩy xuống bàn bắt đầu mình rút tay về thì cực kỳ nhịp luôn. Em nhìn này. Chứ không phải vừa đánh xong giật về luôn. Không được, nhanh quá không được, chậm quá không được đúng không? Cực kỳ nhịp nhá. Về. Một chút nhá, bắt đầu. 1 2 1 2 lại nhá. Chưa được đâu. Về theo bóng, hãy để ý về theo bóng. Đúng rồi. Cứ về từ từ theo bóng. Anh đang đưa chậm mà thì em phải về chậm. Khi nào anh đưa nhanh em mới về nhanh đúng không? Tốt rồi. Nữa đi. Rõ ràng ra. Phải đưa khuỷu tay ra thêm và xoay rõ ràng ra một chút nhá. Nào. Tốt rồi. Cố gắng khi mà chỉnh nhịp các bạn phục vụ đưa bóng ấy, hãy cố gắng đưa thật đều vào. Không cần nhịp nhanh đâu. Đầu tiên phải nhịp chậm trước. Hãy cố gắng đưa thật đều vào chứ quả các bạn đưa nhanh, quả các bạn đưa chậm thì thật sự là rất khó để luyện tập đúng không ạ? Đưa thật đều vào. Nếu các bạn mới tập đưa bóng hãy đếm trong đầu ấy. 1 2 3 4 5, hãy đếm trong đầu cho nó thành nhịp. Chứ không phải 1 2 không phải 3 4 thì không thể nào mà đánh được. Đấy, đều vào. Giữ các quả đều vào. Các bạn đưa bóng ấy, hãy nghe cái tiếng bóng mà bên kia đánh vào bàn và căn theo nhịp. Cứ tưởng tượng ra, bắt đầu. Xoay đi em. Tốt rồi. Êm vào. Cố gắng khi kết thúc động tác đè cái đầu vợt xuống. Rồi. Cứ xoay lườn một chút thôi. Ở quả trái thì không cần xoay lườn nhiều. Nhưng mà vẫn phải nhích theo để lấy nhịp. Cái tay em về không là rất cứng. Anh thấy gần ok đấy. Nào, cố gắng nào. Cái đầu vợt ép xuống. Cầm vợt lại. Anh thấy lại hơi quặp rồi. Đúng không? Cái đầu vợt lúc đoạn cuối cùng của mình cố gắng ép cái đầu vợt xuống làm sao cho cái mặt vợt nó nằm ra một chút. Thế nhá. Thì nó ổn định hơn là mình sẽ vẩy đến này. Đúng không? Nằm trên đầu bóng. Bắt đầu. Đúng. Rồi. Xoay đi. Xoay người, xoay chân một chút. Đúng rồi. Không cần nhanh. Hãy về theo bóng. Rất tốt. Điểm nhấn của quả này nếu mà về nhịp ấy là cái về theo bóng. Nhưng các bạn cũng không nên đợi quá lâu. Đợi quá lâu là quả trái nó sẽ dội vào người. Tiếp theo sau cái phần chỉnh nhịp đấy thì anh em bắt đầu là mình sẽ phòng thủ thử xem là các bạn đánh thế nào. Ôi xin lỗi. Đầu tiên chỉ cần phòng thủ chậm thôi. Nằm tay ra nha em nhá, xoay này. Cái chân trái bước lên một chút.
Đừng để chân trái thấp hơn chân phải. Nào, xoay người nhá. Xoay đi. Rồi, đừng búng ra, em phải lướt. Em búng như cũ là hỏng luôn đúng không? Em phải lướt. Cái lúc này phải lướt ra nhá. Lại này. Lướt, đúng rồi, lướt, đừng búng. Xoay đi. Xoay đi. Nằm vợt cơ mà. Đến đoạn cuối nằm xuống. Đầu tiên nó sẽ thế, cái này khó căn mà. Đấy. 1 2 3 1. Vội quá. Nhịp của mình đâu, cái nhịp vừa rồi đâu, về theo bóng đâu đúng không? Đấy. Rồi. Đúng rồi. Về theo. Về theo bóng. Ôi mỏi quá. Mỏi nhanh đi ạ. Mỏi nhanh đấy. Chỉnh mà lại. Em gồng cái Để giữ đúng không? Để giữ lại cái tay. Nhưng mà sau một vài hôm nó sẽ khác. Và anh khẳng định điều đó luôn. Lại nhá, cố gắng này. Đều. Này, tay này. Lên đường nào ta về đường đấy luôn. Đừng đợi bóng nữa. Xoay về là mình đánh luôn. Đúng rồi. Xoay về mình đánh luôn. Một chút thôi. Rồi, ok. Được đấy, đấy quả đợi rồi. Đúng rồi, ổn định đấy. Ok. Tốt rồi. Cả ra, đánh cả ra. Đúng rồi. Mỏi. Được rồi chứ nhở? Đúng không? Đều hơn. Chuẩn hơn, đều hơn đấy. Đều hơn. Rồi. Nào, đấy lại cầm lại kiểu này rồi nó không được, phải cố gắng. Cái này nhá, khi mà chỉ động tác ấy, cái người phục vụ đi, như mình là người phục vụ đi, thì phải nhắc liên tục vào. Cứ sai cái phải nhắc ngay. Tay hơi khác nhưng phải nhắc ngay. Vận động viên có buồn lòng kệ, phải nhắc gay gắt vào thì mới được. Chỉnh mà, đúng không? Mắng luôn. Nào. Ôi xin lỗi. Lia đi. Lia dài. Nào. Đúng. Đúng không? Ôi. Ôi, tăng được cả lực luôn này, hay thật nhỉ. Được đấy chứ. Lia qua bóng, lia qua bóng. Lia qua bóng rồi, đừng búng lên bóng rừng, lia qua nó một tí nhá. Xin lỗi. Đúng rồi. Mỏi quá. Ở cái khỉu tay khỉu điếc của Tùng là ok, đưa ra một chút là nó chắc, xong cứ thế vẩy là ok rồi. Các bạn nhớ này, hãy vẩy qua bóng để dìu nó đi chứ không phải đến bóng rừng không được đâu. Qua nó nhá. Trước này em bị như này. Đến bóng rừng đúng không? Qua nó một tí. Em cứ nghĩ là qua bóng là nó dài động tác, không phải đâu. Như thế này cũng bình thường mà, làm gì nó dài. Như vậy là cái video mà rất là nhiều anh em mong chờ, sửa kỹ thuật giật trái xoáy lên. Nghĩa là anh Hoàng thấy kỹ thuật em nó có những cái vấn đề gì, anh tổng kết lại cho mọi người xem. Đầu tiên thì anh cũng biết Tùng đánh như nào rồi. Nhưng mà anh thấy là kỹ thuật trái của em là lúc đầu là nó không ổn định. Đánh quả vào quả không. Kể cả trong thi đấu cũng thế. Thế thì hy vọng là qua cái video này thì em về nhà em cố gắng luyện tập đều lên. Đúng không? Thì là nó sẽ ổn định hơn. Và cái thứ hai nữa là phải đúng cách. Không sai cái mình chỉnh ngay, nhờ người khác thấy động tác nó như thế này. Thì xong nếu như mà lệch một cái là nhắc hộ, nhờ người ta nhắc hộ, người ta nhắc ngay. Ra là đấy. Mình lúc tập là mình nhớ lắm đấy, nhưng mà đến lúc vào trận tự dưng là cái tình huống đấy tự dưng lại thành thói quen. Chắc là phải tập nhiều hơn nữa, phải kiên trì. Đấy, đầu tiên là cái cách cầm vợt đúng không nào? Dạ. Đầu tiên là anh em mình hôm nay chỉnh cách cầm vợt. Đấy, em đầu tiên là nó lên trên này. Đây, trên này thì là mình sẽ kéo lùi ra một chút và tì vào cái báng này. Được chưa? Cái phần vát. Cái thứ hai là ổn định cổ tay ở đây, ở hông mình, và treo cái tay lên, đúng không nào?
Và cái thứ ba là gì nhỉ? nhịp ạ. Nhịp và đánh qua bóng, đúng không? Đánh ra Cái trước. thứ ba là nhịp và cái thứ là phải đánh qua bóng. Đấy, đánh qua bóng chứ không đánh đến bóng rừng. Trước là nó không có nhịp. em hay giật như này. Đấy. Như này. Bây giờ là phải qua một chút, Như luôn này luôn là phải qua bóng. Tại vì xem Trung Quốc là xem tú màu nhiều quá anh ạ. Cứ như này. À đấy là tốc độ cao, khi mà tốc độ cao đúng không? Thì mình phải ngắn lại. Đấy, còn người ta vẫn đánh qua bóng thôi. Nhưng mình lại không hợp lý ở cái kỹ thuật này đúng không anh? Giật trái lại phải kéo dài tay hơn. Còn nó sẽ có những kỹ thuật dummy hay là gì đó chỉ tì lại và không vung. Nhiều khi bóng trước mặt là người ta không vung về cơ, người ta để ngoài ta tì luôn. Đấy, thì là một kỹ thuật khác. Thì là những clip sau mình sẽ lại chia sẻ cho mọi người. Anh em mình lại tìm hiểu tiếp. Tiếp. Như vậy là video đến đây là kết thúc. Anh em có ý kiến gì, có comment gì, bình luận ngay bên dưới để ekip bên mình sẽ thực hiện trong những video tiếp theo. Giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Chào mọi người. Cảm ơn anh em luôn ủng hộ nhé. Vâng.